tuyến song hành đại lộ Võ Văn Kiệt xây gần hầm sông Sài Gòn quận 1 đang hoàn tất hạng mục cuối, dự kiến khai thác từ tháng 4, giúp xe đi lại thuận tiện. Trên công trường dài hơn 600m từ nút giao Nguyễn Thế Học đến Master, nhiều máy móc thi công đèn đường, xây dựng hệ thống thoát nước chiếu sáng. Dọc kênh Tàu Hủ, bờ kè bê tông cốt thép đã thi công xong, đang được làm bó vỉa dọc bên. Dự án hiện đang trong giai đoạn hoàn thiện nên công việc phần lớn sử dụng máy móc cơ giới để san ủi lưu nền. Dự án đường song hành đại lộ Võ Văn Kiệt được xây mới, khởi công tháng 5 năm ngoái, kinh phí 54 tỷ đồng. Công trình dài 615m, rộng 7m, đi dưới cầu canh mép bên bờ kênh Tàu Hủ, kết nối đường Nguyễn Thế Học đến Pasteur, cho xe chạy 40 km/h. Dự án bổ sung hệ thống thoát nước, chiếu sáng, cây xanh. Tuyến song hành được triển khai nhằm giải quyết tình trạng ùn ứ, mất an toàn tại giao lộ Võ Văn Kiệt Ký Con. Bởi đây là nút giao có lưu lượng xe lớn rẽ vào trung tâm thành phố, các hướng đi thường xung đột, dễ xảy ra tai nạn. Tuyến xây xong giúp dòng xe giảm giao cắt tại giao lộ nói trên, di chuyển thuận lợi hơn cũng như tạo thông thoáng cho khu vực. Trung tâm quản lý điều hành giao thông đô thị Thành phố Hồ Chí Minh chủ đầu tư cho biết, hiện công trình cơ bản hoàn tất các hạng mục chính, sắp tới nhà thầu sẽ thảm nhựa, hoàn thiện vỉa hè cùng các hạng mục phụ trợ khác. Dự kiến đầu tháng 4, tuyến song hành sẽ hoàn thiện toàn bộ.